Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng đón Giáng sinh tại Hàn Quốc, làm cả cộng đồng mạng vui mừng và bàn tán xôn xao. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng đón Giáng sinh tại Hàn Quốc khi mùa đông trở thành lời thì thầm của cảm xúc. Mùa đông ở Hàn Quốc luôn có một thứ không khí rất riêng. Không chỉ là cái lạnh len qua từng góc phố mà là cảm giác thời gian dường như trôi chậm lại, đủ để người ta nhận ra mình đang ở đâu và đang ở bên ai. Và rồi, giữa khung cảnh tuyết rơi lặng lẽ ấy, tin tức Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng đón Giáng sinh tại Hàn Quốc xuất hiện. Không ồn ào, không tuyên bố, chỉ là vài hình ảnh, vài chi tiết trùng hợp nhưng đủ để cả cộng đồng mạng vui mừng, xôn xao và xao động. Không phải vì đây là một chuyến đi nước ngoài, cũng không phải vì Giáng sinh vốn đã lãng mạn, mà vì hai người xuất hiện cùng nhau trong một khoảnh khắc rất đời. Khoảnh khắc tin tức lan ra khi mạng xã hội ấm lên giữa mùa đông. Ban đầu chỉ là một bài đăng rất nhỏ, một fan tinh ý nhận ra cảnh vật quen thuộc, đường phố Seoul, ánh đèn Giáng sinh, một quán cà phê nhỏ mở nhạc lễ hội, rồi thêm một chi tiết nữa, một chiếc khăn giống nhau, một góc chụp quen thuộc, một khoảng thời gian trùng khớp đến lạ. Không ai dám khẳng định ngay, nhưng ai cũng hy vọng chỉ trong vài giờ, từ khóa liên quan đến Hứa Khải Đàm Tùng Vận bắt đầu xuất hiện dày đặc. Không phải kiểu bùng nổ dữ dội, mà là một làn sóng âm ỉ, ấm áp như khi người ta tụm lại quanh bếp lửa. Bình luận xuất hiện đủ kiểu, Giáng sinh mà được đi cùng người mình thích thì còn gì bằng, không cần xác nhận, nhìn là thấy bình yên rồi. Nếu là thật thì mong hai người có một mùa đông thật ấm. Điều lạ là rất ít tranh cãi, rất ít phủ định. Cộng đồng mạng hôm ấy dịu hơn thường ngày. Giáng sinh ở Hàn Quốc vì sao lại đặc biệt đến vậy? Hàn Quốc vào Giáng sinh không quá ồn ào, không phô trương, không quá náo nhiệt như lễ hội mùa hè. Nó là mùa của ánh đèn vàng, của những bản nhạc quen thuộc, của việc đi bộ cạnh nhau mà không cần nói quá nhiều. Chính vì thế, việc Hứa Khải và Đàm Tùng Vận được cho là cùng đón Giáng sinh ở đây khiến người ta liên tưởng đến một điều rất rõ ràng. Đây không phải chuyến đi công việc, đây là chuyến đi để thờ. Và khi một người chọn ở cạnh ai đó trong khoảnh khắc nghỉ ngơi, người ta hiểu rằng sự hiện diện ấy không hề ngẫu nhiên. Hình ảnh trong trí tưởng tượng của công chúng rất ít, nhưng rất đủ. Không có ảnh chụp chung rõ mặt, không có khoảnh khắc nắm tay, không có cảnh ôm ấp, nhưng trong trí tưởng tượng của người xem, mọi thứ lại rất rõ. Người ta hình dung một buổi tối đi bộ dưới tuyết mỏng, một cốc cacao nóng cầm bằng hai tay, một người nói chuyện, người kia lắng nghe, không cần nhìn thẳng, nhưng vẫn biết đối phương đang ở đó. Có lẽ vì vậy tin tức này không làm người ta phấn khích theo kiểu ồn ào, mà khiến lòng người dịu xuống. Sự vui mừng của fan không còn là hét lớn, mà là mỉm cười. Fan lâu năm là những người phản ứng khác nhất. Họ không còn caps lock, không còn spam, không còn yêu cầu xác nhận. Họ chỉ nói Giáng sinh mà được bình yên như vậy là đủ rồi. Fan trẻ thì háo hức hơn nhưng cũng rất nhẹ tay. Có lẽ bởi qua nhiều năm ai cũng hiểu rằng tình cảm càng thật, càng cần yên tĩnh, truyền thông và sự tinh tế hiếm hoi. Điều thú vị là truyền thông lần này không quá gay gắt, không giật tít quá đà, không truy tìm đến cùng. Họ dùng những từ rất mềm, được cho là trùng hợp thú vị, kỳ nghỉ riêng như thể thật được nói ra, mà là sự bình yên được giữ lại. Và nếu Giáng sinh năm ấy thật sự là một khoảng thời gian nhẹ nhàng cho họ thì có lẽ đó đã là món quà đủ lớn rồi. Đêm Giáng sinh ở Hàn Quốc không ồn ào như cô từng tưởng. Tuyết rơi nhẹ, gần như không có tiếng, cả thành phố sáng lên bằng những ánh đèn nhỏ, không chói, không vội. Đàm Tùng Vận đứng lại một lúc rất lâu bên cửa kính, không phải để ngắm cảnh, mà để cảm nhận một điều rất hiếm. Mình không cần phải diễn, ở nơi này, không ai gọi tên cô, không ai nhận ra gương mặt quen thuộc trên màn ảnh. Cô chỉ là một người phụ nữ đang trải qua mùa đông, và lần đầu tiên sau rất lâu không thấy mình phải đề phòng. Trong khoảnh khắc ấy, cô chợt nhận ra một cảm xúc rất lạ, sự an tâm, không phải kiểu vui mừng rộn ràng, mà là cảm giác biết rằng dù không nói gì, vẫn có một người ở cạnh. Cô không nghĩ đến tương lai xa, cũng không nghĩ đến những ngày sau Giáng sinh, chỉ nghĩ rất đơn giản, nếu thời gian có thể chậm lại, đêm nay là đủ. Và trong khoảnh khắc đó, cô thấy mùa đông không còn lạnh nữa. Hứa Khải khi Giáng sinh không còn là một ngày lễ. Hứa Khải vốn không phải người quá để tâm đến lễ hội. Với anh, Giáng sinh từng chỉ là một mốc thời gian trong lịch trình bận rộn. Nhưng đêm ấy thì khác, không có lịch quay, không có người rục rã, không có máy ảnh, chỉ có không khí lạnh chạm vào da và một sự tĩnh lặng khiến anh thở chậm lại. Anh nhận ra mình đang chú ý đến những điều rất nhỏ, bước chân chậm hơn bình thường, tiếng gió lùa qua áo khoác và cảm giác quen thuộc khi biết người bên cạnh vẫn đang ở đó. Trong lòng anh không có suy nghĩ nào quá rõ ràng, chỉ là một cảm giác rất chắc thì ra, bình yên là thế này, không cần nói nhiều, không cần chứng minh, chỉ cần một đêm mà mọi thứ đều đúng chỗ. Và anh hiểu rằng có những khoảnh khắc nếu nói ra sẽ làm chúng mất đi ý nghĩa. Khoảnh khắc fan nhiều năm sau nhớ lại mùa đông này. Nhiều năm trôi qua, mạng xã hội đã thay đổi, những cái tên mới xuất hiện, những câu chuyện mới chiếm sóng. Nhưng đôi khi trong một buổi tối rất tình cờ, fan cũ lại nhớ đến mùa đông năm ấy. Không phải vì có thêm thông tin mới, không phải vì có xác nhận, chỉ là khi nghe một bài nhạc Giáng sinh cũ hoặc thấy tuyết rơi ở một thành phố khác, ký ức ấy tự
nhiên quay lại, phen nhớ lại cảm giác khi đọc tin đó lần đầu, không ồn ào, không cuồng nhiệt, chỉ là một niềm vui rất yên. Có người đã không còn theo fandom, có người đã lớn hơn rất nhiều, có người đã bận rộn với cuộc sống riêng, nhưng khi nhắc đến mùa đông ấy, ai cũng mỉm cười giống nhau. Họ không nói hồi đó CP này hot thật, mà nói hồi đó cảm giác rất đẹp, và thế là đủ, bởi có những khoảnh khắc dù không kéo dài nhưng đủ để trở thành một ký ức tử tế, một mùa đông từng tồn tại, một Giáng sinh từng rất yên, và một cảm giác không cần phải quay lại nhưng không bao giờ mất đi. Rất nhiều năm sau, Giáng sinh không còn mang hình dáng của một chuyến đi, không còn là Hàn Quốc, không còn tuyết, không còn ánh đèn vàng treo dọc những con phố lạ, nó chỉ còn là một mốc nhỏ trong trí nhớ, không rõ ngày, không rõ giờ, chỉ còn lại cảm giác. Có những Giáng sinh trôi qua rất nhanh, bận rộn, đủ đầy, rồi quên, nhưng Giáng sinh năm ấy thì khác, nó không được nhớ vì đã xảy ra điều gì đặc biệt, mà vì không có điều gì cần phải gồng mình lên cả. Ký ức về mùa đông ấy không ồn ào, nó nằm ở một góc rất sâu, chỉ hiện ra khi lòng người đủ yên, và khi đã đủ xa, người ta mới nhận ra có những khoảnh khắc không cần trở thành câu chuyện, chỉ cần từng tồn tại là đã đủ để ở lại suốt đời. Góc nhìn của chính họ nhiều năm sau khi nhắc lại mùa đông ấy, Đàm Tùng Vận khi ký ức không còn khiến lòng xao động. Nhiều năm sau, có người vô tình hỏi cô về mùa đông ở Hàn Quốc năm ấy. Cô không mất thời gian để nhớ lại chi tiết, không cố gắng sắp xếp câu trả lời, chỉ im lặng một chút rồi mỉm cười. Trong ký ức của cô, mùa đông ấy không gắn với danh xưng, không gắn với thị phi, không gắn với ánh nhìn của công chúng, nó gắn với một trạng thái rất hiếm, được là chính mình, mà không cần phải giải thích. Cô không nhắc lại, không phải vì né tránh, mà vì cảm xúc ấy đã trọn vẹn ngay từ khoảnh khắc nó xảy ra. Có những điều khi đã đủ đầy sẽ không cần lặp lại lần thứ hai. Hứa Khải khi thời gian khiến mọi thứ trở nên nhẹ tênh. Với anh, mùa đông năm đó không còn là một ký ức khiến tim rung động. Nó đã đi qua giai đoạn day dứt, qua cả giai đoạn hoài niệm. Giờ đây, nó giống như một điểm dừng chân trong hành trình dài. Anh nhớ rất rõ cảm giác khi ấy, không vội, không nặng, không cần phòng bị. Và anh hiểu, chính vì khoảnh khắc đó đủ yên, nên nó mới có thể ở lại lâu đến vậy. Anh không kể lại bằng lời hoa mỹ, chỉ nghĩ rất đơn giản, may mắn là mình đã từng có một mùa đông như thế. Lời khép lại khi ký ức ở đúng chỗ của nó. Câu chuyện này, cuối cùng, không có cao trào, không có tuyên bố, không có hồi kết rõ ràng. Nó khép lại theo cách rất đời, trở thành một ký ức không cần nhắc lại, nhưng mỗi lần nghĩ đến, lòng vẫn dịu đi một chút. Và có lẽ đó là điều đẹp nhất mà mùa đông ấy có thể làm được. Không để lại tiếc nuối, không tạo ra ràng buộc, chỉ để lại một cảm giác rất khẽ. Đã từng có một Giáng sinh thật yên, và thế là đủ rồi.